Ẩm thực Sơn Tây xứ Đoài, chè thạch thành cổ Sơn Tây, một quán chè thạch khá là nổi tiếng ở khu vực Sơn Tây mình. Quán này nằm ở trong ngõ K65 sát Ủy ban Nhân dân thị xã Sơn Tây. Nếu mà có dịp qua Sơn Tây thành cổ chơi, mọi người ghé vào ăn thử nhá. Và đây là chè thạch cô Hương. Mùa hè ăn món này thì bao mát luôn. Thạch nhà cô Hương làm ngon thơm thanh mát, thạch mềm mịn thơm ngon, ăn vào mát người mát miệng. Còn chè đỗ đen thì được ninh nhừ, ăn mềm ngon thơm lắm. Nước đỗ đen ngọt dịu vừa vặn, kết hợp thêm thạch mát mát thanh thanh, ăn hết ý luôn mọi người ơi. Hôm nay thì vẫn hơi rét rét một tí, nếu mà hè ít nhất mình cũng phải làm 2 cốc mới giải khát giải nhiệt được. Một cốc chè thạch ở đây đầy đặn như thế này, giá chỉ có 10k thôi, ngon bổ rẻ, ăn thạch mát mẻ.